Xin phép chào các ông các bà, cô chú, các anh chị. Tụi con đến từ thành phố Hồ Chí Minh và là bạn của hai vợ chồng Khoa và Linh. Cũng chơi với nhau rất là lâu rồi. Hôm nay là một ngày rất là trọng đại của hai em. Thành ra là tụi con được mời đến bắt đầu đến thành phố 20 rồi luôn ạ. Để có dự tiệc cưới ngày quan trọng của hai em, thay mặt cho mọi người đây chúc hai em cho là hạnh phúc. Chúc các ông bà cô chú đây có một buổi thật là ngon miệng và vui vẻ. Just like